Đào Jeju cùng vợ 3 ngày, mỗi người một ba lô nhẹ, nghỉ ở khách sạn Castle Wipo. Khách sạn của Korean Air đạt được bằng dẫm bay nếu hay đi hãng này, phòng cục sạch. Từ ban công nhìn ra chốn Vinh Cheonjeon trong một cái liệt. Đêm đầu ăn heo đến Jeju, sáng ngày thứ hai vừa đặt kế hoạch hôm nay. Seongsan Ilchulbong. Nhưng trước hết, ăn trưa. Quán địa phương nhỏ, 10 phút lái xe. Món hôm nay, súp xương heo. Chỉ Jeju mới có kiểu này. Xương lưng heo hắm nhỏ lửa hơn 6 giờ, đến khi nước dùng đặc và trắng đúc. Đây là món các cụ Jeju ăn sáng từ mấy chục năm rồi. Không gia vị công nghiệp, không bột ngọt. Chỉ vì đắm rút thẳng từ xương, giàu canxi và collagen. Một bữa sáng chắc bụng trước khi leo núi. Ghê nhựa, menu không tiếng Anh, các cư địa phương nhiều hơn khách du lịch. Một tô chưa tới 10 đô. Kim chi tự lấy, nước dùng châm thoải mái. Thìa đầu tiên chai vì tuy đậm khắp lưỡi. Nước dùng đặc, tráng đục, một miếng xương lớn, cơm trắng và kim chi củ cải chúa giòn. Phải xé thịt bằng tay mới cầm hết vị. Trên cùng phủ một lớp ngò rí dày. Mùi manh, người yêu thì cuồng, người ghét thì không chịu nổi. Ở Jeju người ta còn rưỡi thêm tương băm lên ngò. Seongsan Ilchulbong, dịch sát nghĩa là Đinh Bình Minh. Khoảng 5.000 năm trước, magma gặp nước biển nông và bùng nổ. Chở núi lửa văng lên đó đông cúng lại thành nón Turf như bạn thấy hôm nay. Cao 182 mét, không có đường bàng, chỉ có bạc thang dẫn lên đỉnh. Khoảng 30 phút đi lên, nhưng độ dốc không nhẹ chút nào. Được UNESCO công nhận là di sản thiên nhiên thế giới năm 2017. Quanh vành miệng núi lửa có 99 đinh đá nhỏ như tường thành. Tên Seongsan từ đó mà ra. Núi pháo đài, Ilchulbong đơn giản nghĩa là Đinh Bình Minh. Là cảnh đầu tiên trong 10 cảnh đẹp Jeju. Điểm ngầm Bình Minh nổi tiếng nhất đảo, vé vào khoảng 5.000 won, cống mồ từ sáng sớm, đường đi được chăm sóc tốt. Các cư lẻo bằng dép cũng không thành vấn đề, vậy mà bạc thang cứ kéo dài, chân dần dần thay mới. Dưới chân là chờ núi lửa đông lại. Đá thuf, mau nâu cát pha sốc đèn, sờ vào nhám nhám. Dừng lại quay đầu nhìn, đảo Udo Chai ra ngay dưới chân, xa xa biển đông. Ngọn hải đăng nhỏ trên Udo chỉ như một chấm. Tầm nhìn mở rộng thêm chút sau mỗi bước leo. Vợ đi theo sau, chậm mà chắc. Hết hơi rồi nhưng không dừng. Từng bạc một cùng nhau. Còn chung 50 mét nữa là tối đỉnh. Bậc thang dốc hơn, đường hẹp hơn, hai bên có lần càng an toàn. Bám vào đồ nhiều, đôi khi phải nép sang một bên cho người xuống đi qua. Càng lên cao, gió càng mạnh. Gió biển thổi mạnh qua các kẽ vách đá turf. Vô dừng lại lấy hơi, buộc lại dây giày leo núi, ngụm một ngụm nước. Người từ đỉnh xuống mỉm cười gật đầu chào. Nghe được tiếng Hàn, Trung, Nhật, Anh, tất cả trộn lẫn. Ngay trước đỉnh, đoán bậc thang hẹp nhất, dưới chân là biển xanh và đảo Udo trải dài. Một hơi thật sâu, bậc cuối cùng, và đây là sàn quan sát đỉnh. Tụi mình nắm tay nhau, cùng bước lên sàn. Trên đầu, một con hài âu lướt qua chậm rãi, và miếng núi lửa hiện ra ngay trước mặt.
Cuối cùng đã lên tới đỉnh, một miếng núi lửa rộng 600 mét, sâu 90 mét, mở ra trước mặt. Một lòng chảo hoàn hảo rồi hoạt động núi lửa khác nên 5.000 năm trước. Bên trong miệng, một lòng nhỏ nắm chính giữa. Tụi mình chụp một tấm trước bia đỉnh núi, làm được rồi. Xuống lại cùng đường, xuống dọc chân còn nặng hơn cả lúc lên. Từng bạc một, chậm rãi đổ chỗ đầu gối. Đường xuống thấy những thứ lúc lên không để ý. Hoa dại lác đác giữa các tảng đá turf vàng, tím, trắng, đủ màu trộn lẫn, gió biển nhẹ nhàng đẩy lưng đi. Lúc nào không hay, đã gần tới điểm xuất phát. Chân nắng mà lòng nhẹ, vợ cười tươi rói. Tới giờ ăn tối, thì tối nay là heo đến Jeju nướng, heo đến bản địa Jeju thịt chắc hơn, mùi đậm hơn heo thường. Cất dày nướng trên lửa trực tiếp, chạm với nước mắm cá cơm lên men. Ly đầu tiên sau khi leo núi uống đã thế nào? Ngày thứ 3, kế hoạch Bảo tàng nghệ thuật truyền thông Jeju, cả không gian phủ kín ánh sáng và hình chiếu. Từ cửa vào đã thấy như bước sang một thế giới khác. Tướng, sàn, trần, tất cả phụ hình ảnh động. Phong cảnh thiên nhiên rộng lớn dựng bằng hình chiếu kỹ thuật số. Thác chay, hoa nở sau đổ xuống. Vỡ mê tít từng phút. Tụi mình thả người đi chậm từ phòng này sang phòng khác, quên cả thời gian. Phòng ấn tượng nhất trong trí nhớ, hạt ánh sáng bay lơ lửng từ trần xuống sàn. Giơ tay lên thì các hạt bám theo cử chỉ, cảm giác như đang đi trong một làn sương mềm. 5 giác quan mở ra cùng lúc. Bước ra khỏi bảo tàng, lên xe lại. Theo đường ven biển, quay về khách sạn. Xa xa, hoàng hôn dày dặn trên mặt biển. Vài chiếc thuyền cá rải rác trên đường chân trời. Núi Hala rừng bóng sưng sừng phía sâu trong đất liền. Cảnh phản chiếu trên cửa xe cũng như bức tranh.